Anh ơi, anh ơi, anh anh còn nhớ mà lúc mà tắm ở chùa không anh? Hồi lúc đó em nhỏ xíu, anh nhỏ xíu á. Bây giờ mình lớn lên rồi mà em chưa thấy anh tặng hoa cho em trơn á nha. Thì anh nhớ thì lúc trước rồi không có điều kiện, giờ có điều kiện rồi anh sẽ mua hoa cho em chú ổ à. Ủa em nhớ lại coi có không nha, nhớ kỹ lại coi. Anh nói sao để em nhớ lại coi. Em cũng nở cái vàng. Em nhớ rồi, em nhớ rồi, em nhớ cái lúc mà để mà tình yêu anh tặng cho em bó hoa sửng sốt. Mà anh biết hoa sửng sốt bó hoa gì không anh nhớ lại coi. Hoa huệ anh tặng cho em hoa huệ á. Tình yêu mà anh dành cho em là hoa huệ, mà anh thấy hoa huệ á nó cúng bằng thờ, anh cúng bằng thờ. Còn nữa, còn ngày lễ á, ngày lễ 18/3 á, tặng cho em á hoa trang, hoa trang á. Em thấy thường á người ta làm bứng cái bông á, người ta nhúng vô chân nè, người ta cắt nè, đó mà anh cũng tặng cho em cũng hay thiệt á. Còn dữ hơn cái này, dữ hơn nữa nè, là lúc á là anh nhớ lúc nào ngày lễ này 20/10 thì phải, 20/10 anh tặng cho em cái bó hoa chà bá luôn anh nhớ cái bó hoa gì không? Nhớ chưa? Anh nhớ chưa? Cái đâu? Em nhìn từ xa là em nghi rồi. Em nghi này chắc anh tặng em bó hoa hồng to lắm, đã lắm, thích lắm. Chứ em lại tặng cho em nhìn lên trời đất quay mòng. Anh biết sao cảm giác không? Cảm giác không phải tưởng tượng của em á, nó gới xuống cái hố mà hố cậu của anh. Nghĩ sao mà anh tặng cho em hoa dạng thọ. Ủa anh biết hoa dạng thọ là hoa gọi như người ta Tết người ta cúng kiến trong nhà, người ta trưng ngoài trước cửa. Mà anh á, đem bó tặng cho em, rồi bạn bè em nó cười em, nói mày cái thằng mồ á, nó khác người lắm. Hoa hồng cũng không tặng, hoa dạng thọ, hoa liên, hoa trang. Thì hoa đẹp, em thấy không? Hoa đẹp, còn hoa ý nghĩa nữa, rẻ nữa. Ủa, vậy hồi đó giờ hoa rẻ là anh mua tặng cho em không hả? Chứ mắc anh không mua hả? Thì biết vậy rồi, anh mà cũng phải hiểu cho em chứ. Bạn gái mới hầm 12 bánh nước chứ bộ à. Em có đâu xấu đâu, anh nhìn coi. Em đâu xấu đâu, em dễ thương chứ bộ à. Thôi, xấu điểm nào? Tôi xấu chỗ nào? Căng tròn anh, cái xấu chỗ nào thấy không? Xấu ở đâu? Nhìn mình chảy những cái người xấu à. Để xứ anh. Bây giờ thì cũng sắp tới ngày cưới của chúng mình rồi, nên em có yêu cầu nhỏ với anh thôi à. Em đang nghĩ tới ngày cưới của mình á, em muốn anh bó cho em bó hoa chân thành, là cái tấm lòng của anh á, thể hiện cái bó hoa đó cho em. Em không cần biết anh làm sao, anh làm em không cần biết, mà anh phải tự tay anh làm nha. Em không biết anh khéo tay hay không, em cũng không biết, mà em phải thử để độ chân thành anh dành cho em có hay không, và lúc đó em mới cưới. Ủa mà hoa chân thành là hoa gì em? Nào giờ nghe hoa chân thành nó, hoa chân thành nó, trời ơi, nhúng cái não. Tôi tự suy nghĩ thôi chứ. Bỏ chị anh á, tới giờ ế phải rồi.
hoa mà tặng hoa nhận thọ, hoa huệ hoa trang, ế tới giờ phải rồi. Cũng may có em mà, có em nhân sắc mỹ mèo mới cứu vớt đời anh đó. Không thôi anh phải dài dài anh ơi, anh cảm ơn điều đó. Trời ơi, hay được rồi, vậy anh suy nghĩ Phá Nhân Thành phá gì vì nan anh sẽ là làm được. Giờ ăn này ngủ dưỡng sức tới ngày đó có sức chứ anh không hiểu nữa. Em ngủ à, cái đó anh tự suy nghĩ đi em biết. Ngủ quá.
anh tặng cho em nhẹ. Sao? À, hay hả? Em thấy đẹp không? Em thích tự nha. Thương anh quá à. Nhà cũng không khéo lắm, chỉ ít làm như tấm chân tình có dành cho em vậy á, bao nhiêu tâm huyết của anh á, anh để trong pháo hoa này đó. Chị em mới thương anh chứ. Em thử anh.